Xin kính chào quý vị và welcome quý vị trở lại với Vietlife TV 57.18. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay chúng tôi có một người khách rất là đặc biệt, kính thưa quý vị. Đó là ông Doug Halbert. Ông ta là prosecutor của Long Beach, City of Long Beach, Los Angeles. Ông Doug ngày hôm nay đã nhận lời mời của chúng tôi để lên đây để nói về những câu chuyện về luật pháp và giải thích cho quý vị biết prosecutor làm cái gì. Hello, Mr. Halbert, how are you today, sir? I'm doing great. Thank you so much for having me, and thank you to your audience for tuning in today and listening to us. Yes. Mr. Halbert, would you like to say hello to our audience at 57.18? Well, good morning to everyone, and greetings from Orange County. We're in Westminster. I grew up in Garden Grove, Orange County, not far from Long Beach, and so I feel like I'm coming home a little bit. But I greatly appreciate your inviting me to come today, and I look forward to our discussion. Yes, thank you. And very first question, a lot of people don't understand, who is a prosecutor in the court of the law and what they do? Can you explain to our audience what is really prosecutor? Sure. A prosecutor is an independent agency of the government that reviews cases that are brought to us by law enforcement. So typically a police department or the sheriff's department or California Highway Patrol, they might issue a citation to someone or arrest someone. That's not the end of it. They present it to a prosecutor's office. We independently review the case to see if it should be filed in court or not. Okay. Wow, so I want to translate. Okay. Người prosecutor là cái người văn phòng prosecutor, thưa quý vị, là một cái văn phòng mà thí dụ như một ông cảnh sát, ông bắt được một cái tội phạm hay một trường hợp gì, đưa qua cho văn phòng prosecutor, rồi văn phòng prosecutor sẽ chia những cái case ra để mà thẩm định cái tội phạm nó như thế nào. Yes. And usually in a prosecutor office, your office, how many prosecutors you are supervising right now under you? There are 17 prosecutors in my office, and we handle about 10,000 cases every year. Wow. Kính thưa quý vị, văn phòng của ông Halbert là ngoài ông ra có 17 người prosecutor phụ tá cho ông. Và một năm họ có tới đến 10.000 cái case. That's a lot of works and a lot of cases. How do you manage the time to take care of 10,000 cases in one year? Well, we have to be very, very efficient. A lot of our cases are rather simple cases, but some cases can be very time-consuming and challenging, and I'd be happy to talk about some of those. For example, vehicular manslaughter, where someone dies as a result of negligent driving, but most of our cases are not that serious. Okay. Ông Halbert cho biết là thường thì không có phải những cái case nào, tuy là có 10.000 case trong một năm, nhưng mà không phải cái case nào nó cũng nặng mà nó mất thời gian nhiều. Do đó, nhưng mà ngược lại có những cái case giống như là mình lái xe đụng chết người chẳng hạn, nó gây ra một cái tổn thương rất nặng, thì đó là những cái case nặng hơn và bên prosecutor phải điều tra cho kỹ trước khi họ đề cử cái án là bao nhiêu. And by the way, what is the difference between district office and prosecutor office? We're all confused about that because you both kind of like presenting the case and how many years and how is the punishment. So what's the difference, Mr. Halbert? That's a great question. Yeah. Every county in California has its own district attorney. Yes. So there are 58 counties in California and there are 58 district attorneys. But only 12 cities in California have their own city prosecuting agencies. So although there are 480 cities in California, only 12 of them will prosecute cases. So in those cities, those 12 cities, the district attorney only handles the most serious cases, which are felonies, and we handle misdemeanors. Okay. Ông Halbert vừa giải thích rằng cái văn phòng của District Attorney và Prosecutor, văn phòng District Attorney thì họ làm những cái case nặng hơn nhiều, chẳng hạn như là những cái case như giết người hay là những cái case lớn. Còn bên phía Prosecutor thì họ làm những cái tiểu, gọi là những cái tiểu án đó quý vị, nhỏ hơn. Đó là cái sự khác biệt giữa văn phòng Prosecutor và văn phòng District Attorney. Nhưng mà ngược lại ở California thì chỉ có khoảng 12 cái văn phòng của prosecutor, nhưng mà ngược lại district attorney thì mỗi một city có một district attorney. Yeah. So actually
you give us more kind of more clear picture of so what kind of crime prosecutor prosecute? So misdemeanors are serious, but they're not as serious as felony cases generally. Yes. So the district attorney, and the district attorney still handles cases in Long Beach, yes, but only cases like murder, carjacking, assault with a deadly weapon, attempted murder, rape. The most serious cases are handled by the district attorney. Sometimes it's unclear whether it's a felony or a misdemeanor. So we're a separate agency from the district attorney's office, but sometimes we both end up looking at a case and we decide which agency should handle it. Ok. Kính thưa quý vị, văn phòng District Attorney và văn phòng Prosecutor họ có nhiều cái trường hợp là cái tội phạm nó xảy ra, nó nằm giữa biên giới giữa hai văn phòng Prosecutor và District Attorney. Nhưng mà ngược lại District Attorney thì làm những cái case rất là lớn, chẳng hạn như là ăn cướp xe hay là những án mạng xảy ra. Còn bên Prosecutor thì những cái tiểu án, những cái tiểu hình. Do đó thì phần nhiều những tiểu hình nó nhiều hơn. Do đó văn phòng Prosecutor thì rất là bận rộn. Kính thưa quý vị, let me add, most of our cases are not violent cases and very serious cases. Most of our cases are quality of life cases. Sometimes it's a drunk driving or vandalism or battery. It's not as serious as a felony. It's below that level, and therefore we have the ability to do different things with those cases. Ông Albert vừa nhắc là cái bên Prosecutor thì họ làm những cái tiểu hình, những cái tiểu án nhỏ hơn, thì ngược lại họ có nhiều cái cách để làm việc hơn, kính thưa quý vị, và họ khác với bên District Attorney. Dạ. So, Mr. Albert, what is your mission as a prosecutor? Personally, my mission is to make Long Beach safer. Mm-hmm. And sometimes that means aggressively prosecuting a case because the person that committed the crime is dangerous. And I want to put that person in jail to separate him from the rest of society. Yes. But sometimes the case is not as serious, and so my goal is to rehabilitate that person so that that person does not do it again. Ok. Ông Albert nói là có những trường hợp, có những tội phạm xảy ra thì nhiệm vụ của bên prosecutor của ông Doug Albert là ông separate, ông ngăn cách những cái người tội phạm đó qua một bên để những người tội phạm đó đừng làm phiền tới xã hội và cộng đồng bên ngoài. Nhưng mà ngược lại có những cái tội ông có thể giúp bằng cách là cho người này đi học lại hay là cho huấn luyện lại để cho họ không còn phạm tội đó nữa. By the way, Mr. Albert, how many times have you been elected as the prosecutor of Long Beach? Well, right now I'm running for my fourth term. So Yes. I was first elected in 2010, and I was reelected in 2014 and 2018. So this June 7th, I'll be running for my fourth term as the city prosecutor in Long Beach. Okay. Mr. Albert sẽ tranh cử kỳ này lại. Kính thưa quý vị, ông ta đã phục vụ cho cộng đồng Long Beach. Đây là nhiệm kỳ thứ 4. Ông ta đã làm việc rất là lâu trong cái chức vụ là prosecutor, và ông ta là người trưởng, người sếp của tất cả của prosecutor của Long Beach. And I've been a prosecutor in total for 21 years. Và ông ta đã phục vụ là một prosecutor trên 21 năm. And each time you run for the re-election, do you meet a lot of challengers say, hey, Mr. Albert, we're not happy with this and that, and they try to challenge you for your position. How does that happen? So every election is different. In today's environment, police and prosecutors are accused of doing many things, and it's not necessarily my office, but in general, the opinions about police and prosecutors have changed in the last few years. So that's reflected in the elections. This year, there are two people that are running against me. There really is no controversy about my office and what we've done. But of course, because the environment right now is so controversial, that people feel that they can run and win against me. But my office has had no controversies, and we've done a very good job of being community-oriented. Yes. And so the city of Long Beach is very supportive of me and my office. Dạ, xin thưa quý vị, chúng tôi có hỏi ông Albert là ông cứ mỗi lần ông
tái tranh cử như vậy để ông gặp những cái challenge mới, có những người mới muốn nhảy vào tranh cử để thấy chức của ông, thì ông nghĩ sao? Thì ông Albert cho biết là cái văn phòng của ông làm việc rất là nhiều và không có một cái vấn đề gì, không có bị mang tiếng tai gì hết của cái văn phòng prosecutor của Long Beach. Và đồng thời là bây giờ đó, vấn đề mà mỗi cái lần như vậy đó là tại vì trong cộng đồng bây giờ, trong xã hội bây giờ nó có nhiều chuyện lộn xộn hơn, thành ra do đó có những người họ nghĩ rằng họ có nhiều cái ý kiến hay hơn để mà có thể thế vào cái chỗ của ông ta. Nhưng mà ngược lại, ông Doug Harbert có nói là văn phòng của prosecutor của Long Beach là không có bị một cái tiếng tai nào hết. Dạ. Mr. Harbert, what do you think of the public safety recently? Public safety is so important. It's the number one thing that people who live in Long Beach want. They want to feel safe to walk to school, safe to walk to a store at night. And so the most important thing is public safety. We're part of the public safety service in Long Beach. The police are part of it. The fire department is part of it. My office, the city prosecutor's is part of it. So the fundamental thing that we pay taxes for, probably ahead of anything else, is just to be safe in our houses and make sure our families are safe. Howard mới vừa nói là vấn đề public safety là vấn đề an toàn cho cộng đồng, cho xã hội bên ngoài. Thì ông ta muốn làm sao, ông ta quan tâm về những cái vấn đề mà chúng ta có thể đi ra ngoài đường một cách bình yên, con cái chúng ta đi học, go to school một cách rất là bình yên, có thể đi bộ bình yên và an toàn, và đặc biệt nhất là những cái vấn đề mà của cộng đồng càng được an toàn thì càng tốt, kính thưa quý vị. Now, when you convict a crime, a punishment, besides jail time, and do you consider any option for the defendant? Yes, and jail is a traditional option in the criminal justice system, but our office has been very innovative and creative in coming up with programs that allow a person to become better. For example, we have a program that helps people get employment. And so a person who is unemployed, who commits a crime, maybe that person's poverty or lack of income contributed to the crime. So if we can get that person a job or get that person into job training, they may not be involved in criminal activity in the future. So that's one example of what we do as an alternative to jail. Okay. Kính thưa quý vị, chúng tôi vừa mới hỏi ông Howard là ngoài cái vấn đề mà chúng ta có thể bắt tội và bỏ tù một người defendant, một người phạm tội đó, thì chúng ta còn có một cái option nào khác không? Thì ông Howard có nói là ngoài cái vấn đề mà thường là bỏ tù là một cái chuyện mà thường lệ, nhưng mà ngược lại văn phòng của ông cố gắng có những cái program, có những cái chương trình làm sao để rehabilitate, là huấn luyện lại những cái người tội phạm để họ có thể tránh không làm cái tội đó nữa, và chẳng hạn như là tìm việc làm để những người này họ có việc làm, thay vì phải đi ăn cắp, ăn trộm, làm những điều không tốt, thì có những cái chương trình job để mà giúp cho những người tội phạm họ có thể họ đi làm kiếm tiền, họ không tầm bậy, họ không có móc túi. Văn phòng bác sĩ nha khoa Lê Hoàng Quỳnh Châu tọa lạc tại 9938 Bonsa Avenue phòng 106 trong khu Cơm Tấm Thành bên cạnh tiệm nước Như Hảo. Bác sĩ nha khoa Lê Hoàng Quỳnh Châu có trên 20 năm kinh nghiệm nhận săn sóc răng miệng cho bệnh nhân từ 2 tuổi trở lên. Tận tâm, uy tín và kiên nhẫn, bác sĩ nha khoa Lê Hoàng Quỳnh Châu sẽ giải quyết mọi vấn đề răng. Và nếu cho quý vị lấy hẹn với bác sĩ nha khoa Lê Hoàng Quỳnh Châu, xin gọi 714 531 1192 531 1192. And all of their paperwork is in order. So that's one way in which we make the streets safer, but also benefit that person. We're making him better off than he was before the case, as an alternative to large fines or jail. Okay. Kính thưa quý vị, ông Albert mới vừa giải thích là có những cái trường hợp mà chẳng hạn như là làm sao để mà có thể thay đổi được những những hành động mà phạm tội misdemeanor, những là tiểu án như vậy. Và chẳng hạn như là trường hợp mà bằng lái xe đã bị rút mà họ vẫn cứ tiếp tục họ lái, họ vẫn tiếp tục vi phạm, thì văn phòng của ông phải tìm ra những cách và có những cái program như thế nào để giúp và để cho họ đừng có tái phạm nữa. Is it a kind of wasting time for a prosecutor and the court if the person
violent about traffic, and they show up again at the court, again and again. Is there any way we can eliminate that, or how do you handle those things? Yes, the vast majority of our cases are handled before the case goes to court. Yes. Now, if someone won't get their license, we may have to file in court. But the vast majority of our cases, we contact the person who received a citation. We offer the program. If they accept and complete the program, then no case is ever filed in court. So that person completes the program without us spending taxpayer money to file the case in court and pursue a conviction. Okay. Ông Howard vừa cho biết là văn phòng prosecutor khi mà một người phạm tội về vấn đề traffic bằng lái xe bị rút này nọ đó, thì văn phòng prosecutor sẽ liên lạc với cái người lái xe đó, driver đó, và nói ok, chúng tôi có những cái program như thế này, quý vị có thể đi học để mà cải và hiểu luật lệ hơn để khỏi phạm tội nữa. Thì như vậy thì đỡ mất thì giờ cho bên court, bên tòa án cũng như bên prosecutor phải bỏ tiền thuế của dân ra để mà làm thêm những cái chuyện đó, tốn kém thời gian và mất tiền cho bên tòa án cũng như bên cảnh sát đó, mọi thứ. Okay. In addition to saving money, there's a second benefit. Yes. Sometimes a person may have immigration consequences as the result of a case. So if we don't file a case in court, if we allow a person to complete a program without filing it in court, that person's immigration status will not be affected. So a person who is applying for citizenship, for example, if they get a citation for some minor offense, if we can handle that without sending it to court, it won't affect that person's application for citizenship, for example. Wow. Cái giải thích của ông Howard này rất là, kính thưa quý vị, rất là hay về vấn đề immigration nhé. Là nếu mà quý vị mà được văn phòng prosecutor liên lạc với quý vị để học những cái chương trình, những cái program để đi học lại hay là sửa đổi lại đó, biết luật pháp hơn, thì chúng ta được clear. Thay vì chúng ta cái hồ sơ của quý vị gửi về tòa, có án tòa, có ngày của tòa, chính thức vô deal với tòa án đó, thì những cái record đó sẽ stay với quý vị và nó có thể ảnh hưởng tới quý vị khi quý vị xin thẻ xanh hay là quốc tịch Mỹ. So Mr. Howard, if in case of immigration, if they got citation, is it like a block for them to be eligible to be a citizenship? It depends on the nature of the crime. Yes. So a very serious crime, not only can it prevent someone from becoming a citizen, it might also trigger deportation for serious cases. But a lot of my cases are less than serious cases, and we can handle those because our office is different. We can handle those cases before the case goes to court and avoid any immigration consequences. Okay. Tiếp tục thêm về vấn đề immigration, kính thưa quý vị, là nếu chúng tôi có hỏi ông Howard là nếu mà trường hợp mà bị những cái lỗi, bị citation, bị phạt này nọ đó, giấy ticket đó quý vị, thì có ảnh hưởng tới tình trạng của quý vị xin được thẻ xanh thường trực hay là quốc tịch. Thì ông Howard vừa mới giải thích xong là thường thì ông ít có xử nặng tới như vậy, kính thưa quý vị. Nhưng mà nếu mà khi mà bị vô tòa rồi đó, ra tòa rồi đó, thì cái người phạm tội đó có thể là không được vào quốc tịch Mỹ, cũng như là có thể có những vấn đề về sở ngoại kiều immigration có thể bị đuổi về nước, deportation, kính thưa quý vị. Thành ra chúng ta đừng coi thường những cái record đơn giản về vấn đề traffic ticket hay là một cái gì bị phạt. Quý vị bằng mọi cách, khi mà tòa án, bên prosecutor là bên mà họ xét tội quý vị đó, họ cho quý vị có cơ hội để quý vị giải thích hay là quý vị đi học để quý vị được clear. Còn nếu không đó thì nó ảnh hưởng tới cái vấn đề immigration, để tất nhiên vấn đề cái status di trú của quý vị ở đây, và có thể quý vị vì những cái ticket đó quý vị không có thể vào quốc tịch Mỹ được, mà chưa kể là có thể bị đuổi về nước, kính thưa quý vị. So do you still, as you go along many terms, Mr. Howard, do you have more programs to help the defendants avoiding all the jail time, all the punishment, quote and unquote, and over the years, how effective they are with all your programs? Yeah, so none of these programs existed 12 years ago. Many of the programs we've created after I got elected were the result of conversations with the community. So we would talk to the school district and find out what kind of programs would be best for
young kids that are getting in trouble. We met with nonprofits, for example, that would help people who suffered from drug abuse or alcoholism, or people that had mental illness. And talking to people in the community, they gave us ideas on how we can partner with nonprofits and organizations in order to come up with these alternatives. So this has really only happened in the last 12 years, and I plan to expand and do even more of that work in the future. Dạ, kính thưa quý vị, chúng tôi phải hỏi ông Doug Halbert là với những chương trình của ông ta đó, có thực sự sau bao nhiêu năm có thực sự giúp được cho những người mà phạm tội hay là những người vô tình hay cố ý đã phạm tội hay không? Thì ông Doug Halbert vừa giải thích là ông có cố gắng và đã làm việc trong 12 năm qua với bên Bộ Giáo dục, bên Sở Giáo dục đó, kính thưa quý vị, để tìm hiểu và giúp cho các trẻ em mà bị có trouble với luật pháp thì phải làm như thế nào, và những em cũng bị vấn đề mà thần kinh mental không được tốt, hay là những cái vấn đề mà mấy em có dùng drug, hút sách này nọ kia, thì bên văn phòng của ông Doug Halbert có những cái program để mà assist, để mà giúp những em trong lúc thời gian đi học. Nghĩa là các em còn tuổi nhỏ nhưng mà đã dính vô những cái vấn đề phức tạp đối với bên luật pháp, thì bên văn phòng của ông Halbert 12 năm qua đã có những cái chương trình như vậy. So what happened, Mr. Halbert, before you became the prosecutor of Long Beach 12 years ago? Was there any program that can really assist the students, high school or elementary, who wrongly get into trouble with the law? Was there any program that helping them? There was not a program before I got elected to help young people. And to be honest, a lot has changed in Long Beach. We look at the criminal problems in a more complicated way today than we did 12 years ago. 12 years ago, my office did a little more than prosecute people and put people in jail, or try to put people in jail. But we've really expanded that because we believe it'll make Long Beach a safer city by doing more of this rehabilitation work. Robert vừa mới nói là chính từ hồi mà ông ta đắc cử đó, thưa quý vị, thì văn phòng của ông ta cố gắng giúp cho những chương trình này, đồng thời những người nào mà phạm tội thì cho vào tù, để sao? Để giữ cho cái community nó được an toàn, được yên ổn hơn. Chúng ta có thể đi bộ được, chúng đi tới trường học, con em ta đi bộ tới trường học, cũng như là quý phụ huynh có thể là yên tâm sống trong cái thành phố Long Beach. And what is your goal for this coming election? You are elected. What will you do more for the community? Well, my long-term goal is to put myself out of a job. Oh, my long-term goal is to make Long Beach so safe that we don't need a prosecutor's office. Oh, wow. Ông Halbert mới vừa nói là cái ước mơ của ông trong kỳ tới này là chắc có lẽ là ông phải ông làm như thế nào mà ông bị mất việc, là vì sao? Là vì nếu mà ông càng làm cho thành phố Long Beach an toàn tốt đẹp hơn thì chắc chúng ta không cần prosecutor. But realistically, our office needs to do more of the rehabilitation work that we're doing. We need to focus on rising crime trends in Los Angeles County and in the state of California. So although my dream is to make Long Beach so safe we don't need a city prosecutor's office, the reality is we need to do more work now than ever, because I'm very concerned about crime trends throughout the state of California. Kính thưa quý vị, ông Albert vừa mới nói là tuy là nói như vậy nhưng thực sự là văn phòng prosecutor, theo ông ta nghĩ là chúng ta cần phải làm nhiều hơn nữa để giữ cho cái thành phố được an toàn, vì cái crime rate, cái mức tội phạm càng ngày nó càng tăng, kính thưa quý vị. Do đó là ông ta phải làm việc nỗ lực hơn nữa để mà giữ cho thành phố được an toàn. Và Mr. Halbert, talking about the people, the crimes, but also now, may I focus a little bit about the police officer? Not the whole, but sometimes we got a few police officers not on that day. They might do something that the people disagree with it. So as a prosecutor, when things that happen, how do your office handle those things?
Well, my office is independent from the police department. Yes. It's not that way in some countries, but here in America, we've established independent prosecuting agencies. And sometimes we agree with what the police did, and sometimes we don't agree with what the police did. And so we have to remain neutral and unbiased because we represent the community. And when I go to court to prosecute a case, I introduce myself, Doug Halbert, for the people of the state of California. I work for the people, not for the police. And so although I think we have very good police officers, there are always examples of some officers that are not so good. And we also have examples of police officers that just made a mistake, as you said, had a bad day. Yes. And we have to be very sure that any person that has a bad day as a police officer doesn't negatively affect the life of another person that comes into contact with that officer. Yes. Ông Albert, câu hỏi của Joseph là đôi lúc trong cái department của cảnh sát police officer, đôi lúc có một vài cảnh sát họ có những hành động không đúng và đối nghịch lại với người dân. Thì ông Albert vừa trả lời là cái thứ nhất, prosecutor office independent là họ độc lập, họ không có lệ thuộc bên cảnh sát, họ không có lệ thuộc bên nào hết, họ tự cái văn phòng của prosecutor họ tự quyết định, họ tự xét lấy những cái công việc của người dân cũng như của bên police, và họ sẽ đưa ra là đôi lúc họ đồng ý với bên cảnh sát, nhưng mà đôi lúc họ đồng ý với bên người dân để bảo vệ quyền lợi của người dân cũng như người officer. So it's okay for a regular person, for example, myself. I can I contact the prosecutor office and say, sir, I don't think this is fair, and is there anything you can help us to deal with a public officer? Can we talk to your office? Absolutely, but our office does not investigate misconduct by police officers. There's a different agency in Long Beach. It's the Police Complaint Commission that would look specifically at complaints. My office reviews crimes. Yes. So if a police officer committed a crime, that would come to my office. Oh, and I have prosecuted police officers. I don't feel good about it, but I have to do that when they break the law because I have to handle cases when anyone breaks the law. So I'm prosecuting a California Highway Patrol officer right now for vehicular manslaughter because he was driving 70 miles an hour in a part of the street that should only be 40 miles an hour, and he killed a young man. And so he needs to be held accountable for that death the same way that anyone would need to be held accountable. Thưa quý vị, ông Albert vừa nói là văn phòng của ông đó là thường là về tội phạm. Nhưng nếu mà trường hợp có những cái case về cảnh sát đó, kính thưa quý vị, thì khi mà đã determine là cái này là cái ông cảnh sát nó có tội rồi đó, thì lúc đó sẽ đưa qua cho văn phòng của ông Doug Halbert, prosecutor office. Thì lúc đó bên ông Halbert mới bắt đầu, văn phòng prosecutor mới bắt đầu process cái tội của người cảnh sát này. Và hiện thời ông Halbert có nói là ông không thích làm những cái chuyện mà phải để mà xử một nhân viên công lực, nhưng mà đôi lúc nó đã trở thành tội thì phải đưa qua văn phòng của ông và ông ta phải làm việc. Vì hiện thời cái bây giờ ông ta dù rằng ông ta không thích, nhưng mà một người officer, một anh Highway Patrol là cảnh sát trên freeway đó, kính thưa quý vị, phạm một cái lỗi là trong một cái zone chạy có 40 cây số một giờ, nhưng mà ông cảnh sát California Highway đã chạy 70 miles một giờ, do đó đã gây thương tích, tổn thương nặng đến một người trai trẻ, và do đó văn phòng prosecutor phải handle the case. So it become crime, then prosecutor office have to handle it. Yes, but if an officer is simply rude to a person, or they think that the officer didn't act appropriately, they can file a complaint with the police department, with the chief of police, but also the police complaint commission. So my office only reviews crimes. Yes. Và kính thưa quý vị, khi mà quý vị bất mãn hoặc bất đồng ý kiến với một cảnh sát, một nhân viên công lực, thì quý vị có thể viết một cái thơ hoặc là gọi điện thoại complain, than phiền với văn phòng của ông Chief Police hay là văn phòng của ông Commissioner mà chuyên về vấn đề mà than phiền, complain đó quý vị. Bất mãn gì đó thì quý vị có thể liên lạc với những văn phòng đó. Nhưng mà đối với văn phòng prosecutor là quý vị
khi mà đưa qua tới prosecutor là đã có thành cái tội hình, thì lúc đó bên prosecutor mới xử. Yes, Mr. Howard, I saw your pictures that you standing next to fireman and with the community, and so. Văn phòng bác sĩ nha khoa Lê Hoàng Quỳnh Châu tọa lạc tại 9938 Bonsa Avenue phòng 106 trong khu Cơm Tấm Thành bên cạnh tiệm nước Như Hảo. Bác sĩ nha khoa Lê Hoàng Quỳnh Châu có trên 20 năm kinh nghiệm nhận săn sóc răng miệng cho bệnh nhân từ 2 tuổi trở lên. Tận tâm, uy tín và kiên nhẫn, bác sĩ nha khoa Lê Hoàng Quỳnh Châu sẽ giải quyết mọi vấn đề răng. Và nếu cho quý vị lấy hẹn với bác sĩ nha khoa Lê Hoàng Quỳnh Châu, xin gọi 714 531 1192 531 1192. Agency is a little bit different. Yes. Since I'm the chief prosecutor in Long Beach, I get to decide how our office interacts with the community. And I made a decision early on to make sure that my office was the most community-based office in California. So we work closely with the schools, with nonprofit leaders, with the Ministers Alliance. We work with neighborhood groups and neighborhood associations. We work with a number of partners, we call them partners, who are not traditionally involved in the criminal justice system, but we've partnered with them in order to come up with programs that make Long Beach our prosecutor's office more community-based. So it's an intentional effort on our part to be part of the community. But not all prosecutor offices are like that. Ok. Ông Howard mới vừa nói với chúng tôi rằng là đối với văn phòng của ông Howard đó, là một ông chief prosecutor của Long Beach, thì ông thích được phối hợp với cộng đồng, với những nhóm cộng đồng, với những cái thí dụ như là hội người già, hội hướng đạo, hay bất cứ những cái hội đoàn nào ở trong thành phố, ông ta có thể làm việc được để trở thành, ông ta dùng cái chữ partner tất nhiên là người làm việc chung với mình, để cùng phối hợp với nhau và để cùng làm những cái chương trình có lợi cho thành phố, có lợi cho dân của Long Beach, thành phố Long Beach. Yeah. So, Mr. Howard, how is the crime rate right now? As we heard all the news, there's some trouble. I saw a couple of days ago, I saw a bunch of guys go and break the window in Beverly Hills, stealing jewelry. How do we try to reduce those crimes, or do prosecutor office or police officer need more help, more assistance to eliminate and put a stop to all this wild thing that have been happening? Yeah, and let me answer that in two ways. The first is the crime rate. Yes. For 35 years, consistently crime has been going down in California until the last few years. So we saw a general decline that was consistent year after year after year for about 35 years. It was very predictable for 35 years. Really about 7 or 8 years ago, something changed. And crime did not consistently go down. Some categories have gone up, some categories have remained about the same, but we have stopped the trend of crime going down, and in some parts we're actually seeing crime increase. It's not as much as it was 35 years ago. 30 and 35 years ago, crime was much higher in California. But I'm very concerned about the trend, because the trend is one, I would like to see the trend have continued to make it safer and safer, but it's not continuing. Now crime is going up in some categories, and I'll tell you in a minute what those categories are and how serious it is. Yes. Cái thưa quý vị, ông Howard vừa nói là trong vòng 35 năm trước đó thì cái crime rate nó nhiều, nhưng mà từ từ nó giảm xuống từ từ. Nhưng mà chỉ có khoảng chừng 7-8 năm nay thì cái crime rate nó lên xuống bất thường, kính thưa quý vị. Và đó là lý do mà cái mối quan tâm của bên văn phòng prosecutor. Yes, can you give us more example? Yes, the most significant crime statistic is the murder rate. In the last 2 years, in Los Angeles City, the area patrolled by the Los Angeles Police Department, murders are up over 50% in 2 years. Wow. In the LA County area, the area patrolled by the Sheriff's Department, which excludes cities, but it's most of the county, the crime rate in the LA County Sheriff's area has gone up over 90% in just 2 years. Now in Long Beach, we're next to Los Angeles, we're in Los Angeles County. The murder rate has not gone up quite as much, about 17 or 18%. But that's still very significant. That is the most important crime statistic to me, is the murder rate. And so for the last 2 years, part of it may be as a result of COVID,
because we've had COVID for the last 2 years. But I don't think that's solely responsible because, like I said, the last several years, crime has stopped going down and has actually either plateaued or gone up a bit. But the murder rate is very concerning to me. Yes. Even though I don't prosecute murders, the murder rate is a very significant statistic. Yes. Ông Howard vừa cho chúng ta biết một cái rate, cái percentage của cái rate mà tội phạm giết người đó, kính thưa quý vị. Thì ở LA City cái rate mà tội phạm giết người đó, nhiều case lên tới 50%, kính thưa quý vị, trong vòng 2 năm vừa qua. Và ở LA County là nơi mà sheriff là cảnh sát, thì city police thì là sheriff của county, thì tội phạm lên tới 90%, kính thưa quý vị. Và Long Beach thì ngược lại, cái rate về murder thì khoảng chừng 17%. Có thể là vì vấn đề là 2 năm qua vấn đề Covid nó đưa tới nhiều những cái lỗ hổng để mà đưa tới những cái chuyện như thế này. Mr. Howard, how do Long Beach managed to keep that crime rate down to 17% compared to neighborhood in LA City and LA County with 90%? Yeah, well, that's the murder rate. Yes. I think it's a combination of things. There is no one thing that does it. I think the work that my office has been doing for 12 years to rehabilitate people has been important. My job as a misdemeanor prosecutor is to make sure that my defendants don't get worse and become felons. So I believe if I do my job right, we can stop people who participate in criminal activity. We can stop them early and help divert them into a path that is going to be less violent, less gang-related, and less harmful to the public. Dạ, ông Howard vừa nói là cái mục đích và cái nhiệm vụ của ông, và ông rất là luôn ông vẫn làm là ông thay vì tội phạm càng ngày càng tăng thì cái the way ông handle đó là ông làm sao ông huấn luyện, ông giáo dục lại hay là cho học nghề, cho đi làm thêm để cho những người phạm tội này họ không có trở lại làm tội nhiều hơn nữa. Đó là cái điều mà cái điều mà ông rất là mạnh ở Long Beach, là ông đã làm được cái điều đó. So we strictly enforce the law, and we're very tough on some crimes. Yes. But on other crimes where we think they might be able to learn from their mistake, yes, we treat those differently. But that's the balance of a prosecutor. I need to be very tough on crimes of violence, but I need to give second chances on cases where they might be better off if we don't put them in jail. Ông Robert mới nói là ông nói là có những cái tiểu hình thì làm sao ông giữ cái tiểu hình đó, cái tiểu án đó nó nhỏ, thay vì cái tội đó đưa lên thành đại hình là felony, kính thưa quý vị, thì nó nặng hơn nhiều và nó sẽ đưa cái người đó vô tù sâu hơn. Do đó bằng mọi cách nào thế nào để làm cho giảm thay vì phải tăng. Và đồng thời là những cái công việc của ông đó là để làm sao để mà đồng ý là bên prosecutor họ chỉ handle những cái tiểu hình, tiểu án, thưa quý vị, nhưng mà làm sao để nó khỏi nhảy qua bên felony, tất nhiên là tội cao, đại hình, để mà giúp cho cái người đó. Và ông nói là văn phòng của ông rất là tough, rất là dữ đối với những người phạm tội, nhưng mà ngược lại có những trường hợp có thể nhẹ tay đi để những người lỡ phạm tội đó họ có một cái cơ hội để họ thay đổi, học hỏi thêm để không còn phạm tội nữa. Okay, Mr. Howard, my last question. Are you happy after 12 years with all the criminal, with all the things you've been through? Are you happy with the city you're serving? I'm happy, but I'm not satisfied because I believe there's more work to do. Yes. I'm very blessed to be in this position. God has blessed me by giving me the opportunity to serve my community in this way, but I have more work to do. There's more work that needs to be done with the children to make sure they don't become gang involved. There's more work to do to help people who are addicted to drugs to recover from their addiction. There's more work to do for people that suffer from mental illness. We have to help turn their lives around. And so that's what inspires me and that's what motivates me. I love Long Beach and I have more work to do. Kính thưa quý vị, chúng tôi hỏi ông Howard là ông có happy khi ông phục vụ cho thành phố, prosecutor của thành phố Long Beach. Thì ông nói là ông rất là happy, và đồng thời ông cũng rất là quan tâm. Thứ nhất là vấn đề như các trẻ em hay là những người mà bị
vấn đề thần kinh mental bị có vấn đề, thì phải làm sao giúp cho họ để họ trở lại được bình thường, để hay là như thế nào để cho họ không có phạm tội nữa. Cũng giống như là những trẻ em không có trở thành băng đảng gangster, làm sao để bớt cái chuyện đó. Và đồng thời là những đứa bé mà nó lêu lỏng đó, kính thưa quý vị, thì làm sao mà ông ta có thể làm những điều đó. Và đồng thời ông rất là happy, ông đã được phục vụ cho thành phố Long Beach bao nhiêu năm nay, và ông mong rằng là càng ngày ông có thể làm, vì công việc còn rất là nhiều, kính thưa quý vị. Tuy là happy nhưng mà còn quá nhiều việc để cho một văn phòng prosecutor có thể handle được những cái tình trạng về tội phạm, biến tội phạm từ nặng thành nhẹ, và để giáo dục để cho các con em, các trẻ em không có bị dính vô cái felony. Thì quý vị biết vô felony là tội đại hình thì rất là nặng và tù tội rất là lâu, kính thưa quý vị. And finally, Mr. Halbert, thank you for being here. And would you like to give our the audience a last few words? And also, what is the good advice for the public not to be involved, and how, and if you're already involved with a citation or something, trouble with the law, what should we do or behave to make ourselves clear and stay out of trouble? Well, definitely don't fail to act on that citation. A lot of people get a citation, they either forget about it or they're too afraid to go to court. Usually a citation is only going to result in a fine. And if you can't pay the fine immediately, the court will usually give you time to pay it. So the number one most important thing is don't ignore that citation, and don't let that citation worry you. Address it right away, because it will get worse if you fail to pay it. That's the number one advice I would give everyone. And I also want to say thank you for having me. Cảm ơn to you, Joseph. Cảm ơn to your audience. I appreciate the opportunity to share with you about my office. And if anyone has questions, they can reach me at www.cityprosecutordoughalbert.com, or you can reach me at www.doughalbert.com. Kính thưa quý vị, ông Đức Howard nói là khi cái lời khuyên của ông là khi quý vị bị cái ticket đó, bị cái giấy phạt đó, quý vị đừng có sợ để deal với nó, vì chính ra cái citation, cái ticket đó, thường chúng ta bị phạt tiền. Do đó chúng ta không cần phải gì phải sợ. Nếu chúng ta không có đủ khả năng thì chúng ta có thể ra tòa để xin quan tòa, và chúng ta có thể take care cái citation để nó đừng có quá hạn. Và thường khi chúng ta bị cái ticket thì tòa có thể cho quý vị một thời gian là 3 tuần, 4 tuần hay 1 tháng gì đó để quý vị có settle pay cho cái citation, cái ticket đó, để quý vị không bị trouble. Tại quý vị ignore đó thì nó cứ theo, nó dí quý vị hoài. Yeah. And thank you so much, Mr. Halbert, đã đến với cộng đồng của chúng ta, for coming to our community and talking to our Vietnamese community here. And thank you, it's my honor. And kính thưa quý vị, ông Doug Halbert là một Chief Prosecutor của Long Beach, City of Long Beach, là cái người mà xử tội những cái tội tiểu hình đó, kính thưa quý vị. Và ông ta sẽ ra tranh cử một lần nữa với cái chức vụ này sau 12 năm phục vụ cho cộng đồng Long Beach. Và kính thưa quý vị, nếu quý vị nào ở Long Beach, vote for Doug Halbert. Ông ta tiếp tục serving Long Beach City. Ông ta luôn luôn nghĩ tới những cái người dân, những cái sự an toàn của người dân ở City of Long Beach. Vậy xin quý vị, nếu quý vị nào ở trong thành phố Long Beach, vote for Mr. Doug Halbert. And cảm ơn. Và ông Doug đã học được chữ cảm ơn, quá hay. Kính thưa quý vị, và một lần nữa xin chân thành cảm ơn quý vị đã đến với chương trình đặc biệt của chúng tôi. And thank you so much for being here, Mr. Halbert. Thank you. My honor, my pleasure. We learned a lot about prosecutor office today. Yes. Because we have no idea what you do, and when we heard the word prosecutor, we scared. And thank you so much. Don't be scared. Đừng có gì sợ quý vị. Thank you so much và xin chân thành cảm ơn quý vị. Chào quý vị.